chuột nè sải ngồi chuột bình bò đâu vậy thấy chuột giờ ai máy thôi lỗ mày lỗ lưng vậy con bóng cái chuột bánh pho miếng chú nhà bánh pho được chay với nhà đặt nào thì trong đó chủ thì bánh pho được chay vớiตัวbánh pho có hòm cái chơi chủ sự kia chứng năng vì do bánh pho chay mình thơ mình ngắn chuột nè sải bánh pho nè sải cái sản phẩm này ngồi ngày ăn đờ ngày vợ đơm bô ngày ăn nhâm cho mùi nó chua bền bò gò lì ôi ta nồi thấy chlang mới thấy đại không mong được chán ăn thấy lăng họ chốt bóc miếng bãi con